Chào mừng các bạn đến với Sinh Tồn Review. Hãy thử tưởng tượng mỗi giây ví của bạn tự động tăng thêm 500 đồng, nhưng đổi lại, bạn phải chấp nhận một thử thách cực kỳ khắc nghiệt. Còn bây giờ, hãy cùng theo chân người đàn ông này dựng nơi trú ẩn giữa cơn mưa rừng dữ dội. Liệu anh ấy có thể sống sót qua đêm? Hãy xem đến cuối video để biết câu trả lời. Tìm một chỗ thật thoải mái và cùng bắt đầu thôi. Khung cảnh phía trước chắc chắn sẽ khiến bạn không thể rời mắt. Đúng lúc cơn bão nhiệt đới tràn vào khu rừng mưa, lão Lâm đứng trong sâu thẳm của rừng rậm, ánh mắt quét qua lớp thực vật xung quanh. Là một chuyên gia thường xuyên ở trong rừng mưa, thực hiện đào tạo sinh tồn ngoài trời, anh ấy có cách ứng phó với thời tiết cực đoan này, có cách đối phó riêng của mình. Mục tiêu hôm nay là tìm một nơi an toàn trong khu rừng này, tìm một chỗ trú ẩn an toàn và xây dựng một nơi trú ẩn trên cao có thể chống lại cơn bão. Các loại cây trong rừng mưa rất đa dạng. Lão Lâm nhìn chằm chằm vào, cuối cùng dừng lại ở một cây hương trầm có đường kính khoảng 60 cm. Thân cây này thẳng đứng và vững chãi, tán cây rậm rạp, có thể cung cấp hiệu ứng che chắn bổ sung trong cơn bão. Đây chính là một đối tượng lý tưởng để dựa vào. Lão Lâm trước tiên dùng dao rửa trong tay để dọn dẹp lớp mùn và những cành lá rơi rụng trên mặt đất. Dọn sạch mặt đất trong phạm vi đường kính 3 mét, được dọn dẹp sạch sẽ, lộ ra lớp đất đỏ. Mặc dù cơn mưa đang dần nặng hạt, những giọt mưa to như hạt đậu rơi xuống lá cây, phát ra âm thanh dồn dập, nhưng ông không bị ảnh hưởng, mà ngay lập tức bắt đầu tìm kiếm vật liệu cần thiết để dựng lên. Ông nhanh chóng tìm thấy trong rừng tre gần đó vài cây tre có đường kính khoảng 15 cm, dùng dao rửa chặt đứt tre rồi kéo về trại. Mỗi cây tre đều được đo chiều dài một cách chính xác để đảm bảo có thể tối đa hóa việc sử dụng trong quá trình chế biến tiếp theo. Tiếp theo là bước cố định cột chịu lực quan trọng nhất. Do đây là nơi trú ẩn chống bão cho việc cày cấy. Trên thân cây không có cấu trúc hỗ trợ sẵn có. Lão Lâm trước tiên cắt một khúc gỗ có đường kính 10 cm thành 8 đoạn, mỗi đoạn dài 20 cm. Sau đó ở một đầu của mỗi đoạn gỗ, dùng dao rửa khắc một rãnh sâu 5 cm. Anh ta leo lên thân cây, đặt những đoạn gỗ có rãnh này xung quanh thân cây để cố định. Khoảng cách giữa các đoạn gỗ được kiểm soát ở mức 50 cm, tạo thành một cấu trúc chịu lực hình vòng. Khi cố định, dùng dây thép buộc chặt các đoạn gỗ vào thân cây, quấn ít nhất 5 vòng ở mỗi chỗ, đảm bảo rằng ngay cả trong gió mạnh cũng không bị lỏng. Còn lại công việc gia cố bằng tre. Anh ta chế biến những cây tre thô thành các thanh tre, mỗi thanh tre rộng 3 cm, dày 1 cm. Sau đó, những thanh tre này được quấn chồng lên nhau giữa các khúc gỗ để làm cho toàn bộ cấu trúc chịu lực trở nên vững chắc hơn. Cách quấn chéo này có thể phân tán lực tác động một cách đồng đều, tránh áp lực cục bộ quá lớn dẫn đến sự cố cấu trúc. Tuy nhiên, sau khi hệ thống chịu lực cơ bản hoàn thành, còn cần phải dựng cột hỗ trợ để nâng đỡ trọng lượng của toàn bộ nơi trú ẩn. Lão Lâm sẽ dựng 4 cây tre có đường kính 8 cm theo cách chéo hình chữ thập. Mỗi điểm giao nhau được kẹp chặt bằng các mảnh tre, sau đó dùng dây thép buộc chặt. Chiều cao của cột hỗ trợ được đặt là 2,5 m, đảm bảo sau khi xây dựng có thể cung cấp đủ không gian hoạt động. Đáy cột hỗ trợ được cắm sâu vào đất 30 cm, xung quanh được đầm chặt bằng đá, tăng cường thêm độ ổn định. Lúc này, cấu trúc bảo trì bằng tre bên ngoài cũng đang được tiến hành. Anh ấy dùng các thanh tre để kết nối các cột hỗ trợ, tạo thành một khung hình chữ nhật. Mỗi nút đều được gia cố bằng dây thép, đảm bảo khung không bị biến dạng trong gió mạnh. Lão Lâm đứng trên các cột hỗ trợ đã được xây dựng, bắt đầu tiến hành xây dựng khung mái. Các cột vững chắc cho phép anh ấy thao tác thoải mái trên đó. Mái nhà sử dụng cấu trúc hình tam giác, có thể phân tán hiệu quả trọng lượng của nước mưa. Anh ấy cắt các thanh tre theo góc đã định, ghép lại thành khung. Mỗi điểm kết nối đều sử dụng cấu trúc mỏng, kết hợp với dây thép để cố định, đảm bảo cấu trúc vững chắc. Khung mái. Sau khi hoàn thành, Lão Lâm lấy ra vũ khí bí mật của mình trong sinh tồn ngoài trời, màng bọc thực phẩm trong suốt. Anh ấy cẩn thận quấn màng bọc thực phẩm dọc theo đường viền của khung, đảm bảo tất cả các điểm kết nối đều được bao phủ chặt chẽ. Quá trình niêm phong này rất quan trọng, bất kỳ khe hở nhỏ nào cũng có thể dẫn đến nước mưa thấm vào. Nó sử dụng phương pháp chồng 3 lớp, các mối nối của mỗi lớp màng bọc thực phẩm được sắp xếp lệch nhau. Như vậy, ngay cả khi một lớp bị hỏng, các lớp khác vẫn có thể giữ vai trò chống thấm nước. Sau khi hoàn thành, anh lại cắt gọn các cạnh mái nhà, không chỉ đảm bảo tính chống nước, hiệu ứng thị giác của toàn bộ nơi trú ẩn cũng trở nên tinh tế hơn. Vừa rồi còn mưa to như trút nước, chỉ trong chốc lát, cơn mưa đã giảm lại. Thời tiết trong rừng mưa quả thật khó lường. Tuy nhiên, điều này không ảnh hưởng chút nào đến nhịp điệu của Lão Lâm. Tiếp theo, anh bắt đầu thực hiện xử lý đóng khung sàn. Anh chính xác khắc các rãnh tương ứng trên cây tre, kẹp các cây tre vào cạnh khung, hình thành một cấu trúc đáy hình chữ nhật. Sàn nhà vẫn được làm từ tre xanh. Loại tre này có vân rất chặt, độ bền cao rất phù hợp để làm vật liệu sàn. Quá trình chẻ tre đòi hỏi kỹ thuật rất cao. Nếu lực và góc không được kiểm soát tốt, tre sẽ dễ bị nứt. Nếu không có nhiều năm kinh nghiệm thực hành, thì sẽ không thể chẻ ra những mảnh tre hoàn hảo. Lão Lâm sẽ xử lý những mảnh tre đã chuẩn bị, rải phẳng lên cấu trúc đáy. Khoảng cách giữa các mảnh tre được kiểm soát dưới 1 mm. Một nền tảng khô ráo và mịn màng đã hình thành để ngăn chặn các mảnh tre trượt. Ông còn cố định ở mỗi cạnh của mảnh tre bằng cách sử dụng đinh tre. Bầu trời bỗng nhiên quang đãng, động lực của Lão Lâm cũng tăng lên. Tuy nhiên, vẫn còn lại một bước quan trọng cuối cùng là hệ thống bậc thang, để thuận tiện cho việc lên xuống nơi trú ẩn. Một bậc thang vững chắc là điều không thể thiếu. Nó cắt tỉa các cây tre một cách chính xác, xử lý chúng thành những cây tre có khớp nối. Chiều cao của mỗi bậc thang được kiểm soát ở mức 20 cm, 40 cm nhờ vào việc đo đạc chính xác từ trước, ghép lại với nhau thật dễ dàng. Sau đó làm theo cách đã có sẵn. Theo cách làm sàn nhà, lát các mảnh tre lên khung cầu thang. Một chiếc thang tre hữu ích nhanh chóng được hoàn thành. Tổng cộng có 8 bậc thang được thiết lập, mỗi bậc đều được gia cố, đảm bảo an toàn cho khả năng chịu tải. Vừa mới hoàn thành, trời lại đổ mưa lớn. Lão Lâm không kịp trú mưa, một lòng muốn hoàn thành nơi trú ẩn trước khi trời tối. Mặc dù mưa lại càng nặng hạt, nhưng anh phải tăng tốc độ. Sau đó anh thu thập nhiều lá cọ, bắt đầu thể hiện kỹ năng đan lát. Anh đan các lá cọ theo cách đan chéo nhau. Tiến hành đan lát, đầu tiên trải các gân lá theo chiều ngang, sau đó xen kẽ các lá theo chiều dọc, hình thành một cấu trúc dày đặc với 8 nút mỗi cm vuông. Cấu trúc dày đặc với 8 nút mỗi cm vuông. Kỹ thuật đan này có thể ngăn chặn hiệu quả nước mưa, đồng thời giữ được hiệu ứng thông gió. Khi ông ấy đan lát, ông ấy cố ý tạo khoảng trống ở phần giữa,
để lại một cửa sổ kích thước 30 cm x 40 cm. Vị trí vừa đảm bảo chống nước vừa lấy ánh sáng. Ở các cạnh dùng tre để cố định, giúp toàn bộ bức tường trở nên phẳng hơn. Mỗi bức tường đã được đan xong, ông ấy đều sử dụng dây sắt để cố định chắc chắn vào khung. Dù trong rừng có gió lớn và mưa to, bức tường vẫn vững như núi Thái Sơn. Để tăng tốc độ, lão Lâm đã đơn giản hóa một chút trong việc xây dựng tường bên. Ông ấy trước tiên lắp đặt khung chính, sau đó dùng những tấm lá cọ lớn để phủ kín các cạnh. Kỹ thuật đơn giản hóa này, mặc dù nhìn không tinh xảo bằng tường chính, nhưng trong cơn bão lớn vẫn có thể phát huy hiệu quả chống nước. Dù sao thì trong môi trường hoang dã, tính thực tiễn và hiệu quả xây dựng đều quan trọng như nhau. Sau khi hoàn thành tường bên, cấu trúc chính của toàn bộ nơi trú ẩn đã cơ bản hình thành. Nhìn thấy trước cửa nơi trú ẩn trống trải, thiếu đi một chút sức sống, lão Lâm quyết định thực hiện những trang trí cuối cùng. Ông đến gần đó, chọn một số cây xanh phù hợp để phát triển trong môi trường rừng mưa, bao gồm một vài loại dương xỉ, cây và hoa lan hoang dã được chuyển vào ống tre. Ông đặt những cây xanh này ở hai bên của căn nhà, cạnh bậc thang cũng trồng vài cây, một chút màu xanh, làm cho toàn bộ nơi trú ẩn trở nên đẹp hơn ngay lập tức, cũng giúp công trình hòa nhập tốt hơn với môi trường tự nhiên. Những cây này không chỉ có tác dụng trang trí, mà còn có thể làm sạch không khí, thậm chí vào ban đêm còn tỏa ra hương thơm nhẹ nhàng. Đến đây, toàn bộ nơi trú ẩn chống bão trên cao trong rừng mưa đã hoàn thành. Nơi trú ẩn trên cao này dựa vào cây lớn để xây dựng. Nhìn từ bên ngoài, nó không chỉ tinh xảo mà còn vững chắc. Không gian bên trong cũng rất rộng rãi, đạt được khu vực hoạt động 2m x 2,5m. Các bạn thấy tài nghệ của lão Lâm như thế nào? Hãy để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận. Mình rất muốn đọc quan điểm của mọi người. Nếu thấy video hay và hấp dẫn, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những hành trình sinh tồn đầy kịch tính tiếp theo. Lão Lâm không thể chờ đợi để chuyển ba lô và trang bị vào bên trong nơi trú ẩn. Nhìn thấy trời dần tối, anh treo đèn dầu lên xà ngang ở giữa nhà. Ngày mai, ánh sáng vàng ấm áp khiến nơi trú ẩn trở nên ấm cúng hơn rất nhiều. Lão Lâm sau một ngày mệt mỏi bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Anh rửa sạch nguyên liệu tươi mới thu thập từ bờ sông, nấu trên bếp di động. Điều này cũng đánh dấu cuộc sống cắm trại trong rừng mưa của anh chính thức bắt đầu. Anh ấy thay một bộ quần áo sạch sẽ, ngồi trong nơi trú ẩn ấm áp, vừa nghe tiếng côn trùng và chim hót trong rừng mưa, vừa thưởng thức bữa tối tự tay làm. Bên ngoài nơi trú ẩn, cơn bão vẫn đang đổ xuống, nhưng bên trong nơi trú ẩn lại ấm áp và khô ráo. Thời gian dễ chịu như vậy thật hiếm có. Đêm trong rừng mưa dần trở nên sâu thẳm. Lão Lâm đóng cửa lớn của nơi trú ẩn, chốt cửa lại cẩn thận. Trong không gian nhỏ bé riêng tư này, anh ấy cuối cùng có thể yên tâm nghỉ ngơi. Dù sao thì ngày mai vẫn còn nhiệm vụ mới đang chờ đợi anh. Bây giờ anh đã chìm vào giấc mơ ngon lành, để tích trữ đủ năng lượng cho cuộc sống ngoài trời ngày mai.